thực tiễn tại OneStar nghĩa là gì? Bạn không chỉ được học toàn bộ lý thuyết về các nền tảng số, đặc biệt là TikTok, livestream bán hàng, affiliate, cách làm clip bán hàng, cách xây kênh hiệu quả, hút view. Bạn còn được thực hành trực tiếp như livestream với các trang thiết bị đầy đủ, chất lượng phòng chuẩn, được cung cấp sản phẩm từ các nhãn hàng lớn và tự bán hàng ra đơn và kiếm tiền. Được có cơ hội hợp tác làm thiết bị liên kết, nhận hoa hồng hoặc trở thành KOC độc quyền của OneStar. Tại khóa học OneStar,